Trong cái video ngày hôm nay mình chia sẻ với mọi người cái điều cơ bản và cái lý thuyết nền tảng để chúng ta hiểu được về pullback, cũng như là để chúng ta bắt đầu để chúng ta có thể giao dịch với những cái cú hồi trên thị trường. Chào mừng các bạn đã quay trở lại em Forex, mình là Minh. Và đối với các bạn đang xem video này thì rất là nhiều người và rất là nhiều trader đã hiểu và đã biết được về thuật ngữ pullback, hay là những cú hồi hay còn gọi là cú retest. Nhưng đối với rất là nhiều những cái bạn mới khi tham gia thị trường này, cái khái niệm pullback là gì, khái niệm retest là gì và khái niệm cú hồi là gì, tại sao nó lại trở nên phổ biến, và tại sao rất nhiều người trông đợi một cái cú hồi, kể cả một cú hồi về giá hay là một cú hồi, một nhịp điều chỉnh, để họ có thể chốt lời, họ có thể cắt bớt cái phần lỗ, cũng như là họ có thể vào được một cái entry đẹp. Và rất là nhiều người đang băn khoăn và rất là nhiều người đang muốn tìm hiểu vấn đề này. Vậy thì ở trong cái video này mình sẽ dành rất là nhiều thời gian để chia sẻ với mọi người, cũng như là để giải thích cho mọi người đó là pullback sẽ xảy ra khi nào, những cái ưu điểm, những cái nhược điểm của nó ra làm sao, và cách để cho những người mới khi tham gia thị trường sẽ nhất định cần phải biết pullback để chúng ta có được những cái điểm chúng ta vào đẹp khi chúng ta sử dụng tất cả những cái chỉ báo và tất cả những công cụ ở trên thị trường này. Và chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Trong thị trường Forex, pullback là một thuật ngữ chỉ ra rằng việc giá đã đi ngược lại so với xu hướng chính của thị trường trong ngắn hạn. Nó có thể là điều chỉnh tăng hoặc là điều chỉnh giảm. Điều này sẽ tùy thuộc vào hướng đi trước đó của thị trường. Lý do mà các cái đợt pullback này xuất hiện là do các nhà giao dịch đang thực hiện chốt lời, hoặc là họ thay đổi nhận định về thị trường của họ. Và khi xu hướng cũ kết thúc thì không có nghĩa là giá sẽ đi một mạch theo xu hướng mới, mà thị trường sẽ luôn có những cái nhịp điều chỉnh trong ngắn hạn hoặc là trong dài hạn. Và khi giai đoạn này kết thúc thì giá sẽ quay trở lại và tiếp tục xu hướng chính của trend ở thời điểm đó. Khi thị trường bước vào xu hướng giảm giá thì giá sẽ tiếp tục giảm dần. Nhưng trong khi giá giảm sẽ có những lúc giá buộc phải tăng lên, sau đó mới giảm trở lại và sẽ tạo đáy. Đây cái điều mọi người sẽ phải lưu ý. Ví dụ cặp EU này, khi nó xuống chạm hỗ trợ thì rất là nhiều trader đã sell ở vùng phía trên, và họ sẽ chốt lời, hoặc là nhiều người nghĩ rằng giá này đang ở mức rất là thấp, họ có thể buy để ăn một vài con sóng nhỏ. Và chính những cái điều đó đã làm cho thị trường có những cái cú hồi, hay còn gọi là những cái nhịp pullback. Nếu như các bạn tham gia vào Forex và muốn thu được lợi nhuận từ nó, rất là nhiều người đã nghe được những cái lời khuyên đó là chưa cần phải mua được ở đúng đáy và sau đó chốt lời ở ngay đỉnh. Và ngược lại, chúng ta sẽ sell ở đỉnh và chúng ta sẽ chốt lời ở cái phần đáy. Tuy nhiên về bản chất giao dịch thì gần như chúng ta sẽ rất là khó, và chúng ta không thể nào chúng ta đoán được đâu là đỉnh và đâu là đáy. Và đi kèm với đó thì cái khái niệm là mua ở đáy và bán ở đỉnh thì gần như là sẽ không bao giờ xảy ra và sẽ không bao giờ thực hiện được ở trên thị trường này. Tuy nhiên đấy là một cái điều mà rất là nhiều bạn trader mới đang kỳ vọng, và rất là nhiều người đã phải thất vọng về cái điều đó. Và ở đây mình chỉ đang muốn nói đến những cái điều mà không phải là những hành động ví dụ là cản tàu, ví dụ như là không phải là bắt dao. Và cái việc mà mình muốn nói, chúng ta sẽ nên chờ đợi một cơ hội tốt và chúng ta nên chờ đợi một cái điểm tốt để chúng ta vào, và như thế chúng ta sẽ mới thực sự là giao dịch, chứ chúng ta sẽ không còn là đánh bạc. Và nên nhớ, rất là nhiều trader mới và rất là nhiều cả thậm chí những trader cũ đã phải trả giá rất là nhiều về cả tiền bạc lẫn tâm trí khi mà cố gắng đi tìm những cái đỉnh và những cái đáy ở trên thị trường này. Lý do thì đơn giản, đó là chỉ khi đi qua đáy thì chúng ta mới biết được đó là đáy, và chỉ khi qua đỉnh thì chúng ta mới biết được đó là đỉnh. Vậy nên phương pháp ngày hôm nay của chúng ta sẽ là buy sau đáy và chúng ta sẽ sell sau đỉnh. Và cái điểm vào lệnh tiếp theo sau khi giá đã đi qua đáy và đã đi qua đỉnh là khi mà một đợt pullback đầu tiên xuất hiện, và đó chính là thời điểm tốt nhất để chúng ta thực hiện giao dịch của mình. Đợt pullback đầu tiên xuất hiện là sự test lại xu hướng cuối cùng khi thị trường chính thức đảo chiều. Vậy nên điều quan trọng nhất là khi xác định pullback đầu tiên, chúng ta phải hiểu đó là sự test lại hay là một sự đảo chiều. Và pullback không phải là một sự đảo chiều, mọi người nên nhớ điều này. Thay vào đó, nó là một sự thiết lập cần thiết theo xu hướng tham gia vào thị trường ở giai đoạn rất là sớm của xu hướng mới. Và nó là điểm vào lệnh đầu tiên ngay sau khi giá đảo chiều. Vậy thì điều quan trọng là chúng ta cần phải biết cách phân tích hành động giá trước khi nó xảy ra. Sử dụng ví dụ của EU vào hồi tháng 4, khi giá tạo được những cái đáy sau cao hơn đáy trước và đỉnh sau cao hơn đỉnh trước. Đây cũng là một sự test lại xu hướng, và điều này mang ý nghĩa là người bán không thể tiếp tục đẩy giá xuống mức thấp hơn, và họ đang bị mất dần đi quyền kiểm soát trên thị trường. Trong khi đó, phe mua liên tục theo sát, và khi phe bán cạn kiệt, những người mua sẽ giành lại thế chủ động và tiếp tục sẽ đẩy giá lên cao hơn nữa. Khi bạn đã buy ở được những vùng giá tốt, và nếu như bạn tiếp tục nắm giữ nó trong một thời gian dài, điều đó sẽ mang lại cho bạn một mức lợi nhuận thực sự là đáng kể. Và chúng ta có thể chốt bớt một phần lợi nhuận khi giá gặp các cản ở phía trên.
Sau đó giá điều chỉnh lại và chúng ta có thể xem xét buy thêm ở những vùng hỗ trợ. Stop loss ở đây chúng ta sẽ đặt ở mức đáy cũ và sẽ tiếp tục giữ những cái lệnh này đến vùng giá tốt hơn ở phía dưới thấp. Tương tự như với giá vàng hồi năm 2020 vừa qua, khi mà giá rớt từ mức đỉnh cao nhất từ trước đến nay và khi nó tạo được những đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước, chúng ta hoàn toàn có thể đặt lệnh sell và giữ nó ở trong dài hạn. Và ở đây, đối với những cái nhịp pullback tiếp theo xuất hiện thì bạn cũng có thể sell ở mức giá là 1974, mức giá 1965 và đặt stop loss ở mức 1982. Và thậm chí là các bạn có thể sell luôn ở mức là 1951 như các bạn đã thấy. Target của chúng ta sẽ khoảng vài trăm, thậm chí cả nghìn pip vàng cho đến bây giờ. Trong khi nhiều trader sẽ e ngại khi tham gia giao dịch bằng phương pháp này, nhưng khi thị trường xảy ra pullback thì chúng ta cần nắm bắt cơ hội để gia tăng tài khoản của chúng ta với rủi ro thấp. Vậy thì ưu điểm và nhược điểm khi chúng ta giao dịch với pullback hay còn gọi là giao dịch với những cú hồi là gì? Thì chúng ta sẽ có những cái ưu điểm như sau. Thứ nhất là khi mà thị trường đang có xu hướng, chúng ta sẽ đợi những cái nhịp điều chỉnh hay còn gọi là những cú pullback, thì cái điều này nó sẽ giúp cho chúng ta có thể DCA, tức là chúng ta có thể tiếp tục nhồi lệnh theo những cái lệnh dương để khi giá đi đúng được cái xu hướng của thị trường. Và thêm vào đó nó sẽ giúp cho chúng ta có được những cái entry, những cái điểm chúng ta mua hoặc những cái điểm chúng ta bán đẹp hơn và những cái điểm chúng ta sẽ có giá trị cao hơn. Và hiển nhiên nó sẽ giúp cho chúng ta tăng được tối đa hóa được lợi nhuận khi chúng ta giao dịch ở trên thị trường này, dựa vào cái nguyên lý là chúng ta luôn chờ đợi những cái nhịp hồi hay là những cái đợt nghỉ ngơi của thị trường khi nó đang tiếp tục một cái xu hướng. Ví dụ ở đây chúng ta có, nếu như chúng ta chỉ giữ một lệnh buy vàng ở 1680 và chúng ta chốt ngay đỉnh là 1900 đợt vừa rồi, lợi nhuận của chúng ta sẽ là 2200 pip. Nhưng nếu như chúng ta buy thêm ở mốc là 1720 và chốt ở 1800, sau đó chúng ta sẽ mua tiếp ở mốc 1760 và chúng ta sẽ để TP là mức 1840. Chúng ta chỉ hold dài một lệnh ở 1680 thôi thì lợi nhuận chúng ta được sẽ là gấp đôi, một con số thực sự rất là ấn tượng. Và ưu điểm thứ hai khi chúng ta giao dịch phương pháp này đó là gần như chúng ta có thể biết được những cái đỉnh và những cái đáy ở trước đó vừa mới được tạo ra, và nó sẽ giúp cho chúng ta có được những điểm cắt lỗ cũng như là có những cái điểm chúng ta có thể thoát ra được khỏi những cái lệnh đấy khi mà thị trường đang không đi đúng theo đường xu hướng chúng ta. Và nên nhớ chúng ta bớt đi được cái phần lỗ và chúng ta có thể gia tăng được phần lãi. Đấy là những cái điều mà chúng ta hướng tới khi chúng ta giao dịch ở trên thị trường này. Với ví dụ sau đây của AU, chúng ta có thể buy ở mức 0.5695 và buy thêm ở 0.5867. Stop loss sẽ được đặt hiển nhiên là ở đáy trước rồi. Và lâu dài hơn như đã chia sẻ với các bạn, chúng ta có thể buy thêm một lệnh ở 0.5983 và 0.6258 và SL chúng ta sẽ nâng dần lên. Lúc này thị trường có sự đảo chiều thì với những lệnh mà chúng ta đã mua ở phía dưới thấp thì chúng ta vẫn hoàn toàn là có lãi. Và với cách giao dịch như thế này thì chúng ta cũng dễ dàng tăng được lợi nhuận của mình lên với số rủi ro tương đối là thấp. Và bên cạnh những cái ưu điểm đó thì nó cũng có những cái nhược điểm khi chúng ta giao dịch với cái phương pháp này. Và cái nhược điểm duy nhất và cái nhược điểm cố hữu của nó rất là dễ nhận thấy đến thời điểm hiện tại đó là gì? Đó là khi chúng ta giao dịch thì cho vẫn có những cái trường hợp chúng ta bị nhầm lẫn giữa những cái cú pullback hay những cái cú hồi này đối với những cái nhịp điều chỉnh lớn của thị trường. Có rất nhiều khi chúng ta nghĩ rằng nó là một cái nhịp điều chỉnh lớn của thị trường nhưng thực tế nó sẽ chỉ là một cái nhịp pullback. Và ngược lại khi chúng ta đang rất là tự tin đây chỉ là một cú hồi nhỏ thôi để chúng ta có thể vào được lệnh thì gần như nó quay trở lại và nó đã chạm cái stop loss và thị trường bắt đầu đảo chiều hoàn toàn. Thì đây là những cái điều mà chúng ta sẽ cần thực sự phải lưu tâm khi chúng ta giao dịch với phương pháp này. Nhược điểm lớn nhất của pullback mà mình muốn chia sẻ đó là đôi khi cái việc này sẽ làm chúng ta bị bỏ lỡ cơ hội. Nhiều trader muốn chờ nhịp điều chỉnh của thị trường để vào lệnh với một mức RR tốt. Tuy nhiên, nhiều khi nhịp điều chỉnh không được như kỳ vọng của bạn và bạn sẽ bỏ lỡ cơ hội. Tương tự, nhiều nhà đầu tư thì lại vào lệnh quá sớm khi pullback xảy ra. Và điều này đôi khi gây nguy hiểm với tài khoản của bạn trong một khoảng thời gian khá là dài. Vậy thì trong cái video ngày hôm nay mình chia sẻ với mọi người cái điều cơ bản và cái lý thuyết nền tảng để chúng ta hiểu được về pullback cũng như là để chúng ta bắt đầu để chúng ta có thể giao dịch với những cái cú hồi trên thị trường. Và nên nhớ ở trong cái video sau tiếp theo cái video này sẽ là một cái video mình sẽ chia sẻ chiến lược, mình sẽ chia sẻ những công cụ cũng như là mình sẽ chia sẻ những cái điểm tốt nhất để mọi người có thể vào lệnh với cái chiến lược sử dụng những cái cú hồi này. Và cảm ơn mọi người dành thời gian theo dõi video của mình ngày hôm nay và hẹn gặp lại mọi người trong những video lần sau. Xin chào.